Nghệ sĩ Tài Linh nổi danh một thời đang có cuộc sống thế nào tại Mỹ? Mới đây khi tập 3 chương trình Ký ức vui vẻ lên sóng, bên cạnh những tên tuổi được nhắc đến cùng với chương trình Mưa bụi, từng là mưa gió trên thị trường âm nhạc những năm thập niên 90, thông tin về cuộc sống hiện tại của nghệ sĩ ưu tú Tài Linh từng gắn với Mưa bụi cũng khiến nhiều khán giả quan tâm. Trong chương trình, ca sĩ Đình Văn tiết lộ anh từng có cảm giác thiếu tin tưởng khi được gợi ý song ca cùng Tài Linh. Tôi nghĩ Tài Linh hát cải lương thì làm sao hát nhạc nhẹ được. Tài Linh nghe tin được mời hát Mưa bụi cùng tôi thì không dám nhận ngay, đưa tôi một băng cassette về nghe thử. Tôi mang về nghe thì thấy rất hay và đồng ý ngay. Tôi cũng tiết lộ luôn là khi ấy một bài Tài Linh phải thu trong 8 tiếng. Trong Mưa bụi số 1, Đình Văn và Tài Linh hát bản Sao đổi ngôi. Sau đó đến màn Ngẫu hứng Lý qua cầu thì được đón nhận nồng nhiệt. Từ đó khán giả mới đón nhận Tài Linh với vai trò là ca sĩ hát tân nhạc. Nói về cuộc sống hiện tại của Tài Linh, Kim Tử Long chia sẻ rằng nữ nghệ sĩ có một gia đình đầm ấm hạnh phúc ở Mỹ, ông xã chị làm ở công ty, còn Tài Linh mở một tiệm nail và có lẽ bận rộn với việc kinh doanh, nên nữ nghệ sĩ ít đi hát. Trước đó vào năm 2004, Tài Linh gây tiếc nuối khi quyết định sang Mỹ định cư theo diện đoàn tụ gia đình và hạn chế con đường ca hát do muốn dành nhiều thời gian chăm sóc gia đình. Tuy nhiên, Kim Tử Long cũng khẳng định rằng mặc dù đã bao năm không đi hát nhưng Tài Linh vẫn được đông đảo khán giả yêu mến. Năm 2011, lần đầu Tài Linh về nước làm live show tại Hà Nội, khán giả đến chật kín khán phòng. Điều đó chứng tỏ, sau nhiều năm xa quê hương, chị vẫn có sức hút rất lớn. Nghệ sĩ ưu tú Tài Linh sinh năm 1956 tại Sài Gòn, được biết đến là một nghệ sĩ cải lương, cổ nhạc, tân nhạc và tấu hài. Sau khi sang Mỹ định cư cùng ông xã, đã gắn bó hơn 30 năm, chị ít khi chia sẻ về cuộc sống riêng. Đặc biệt, chị cũng là nghệ sĩ hiếm hoi, không dùng mạng xã hội. Do đó, những fanpage mang tên chị hiện có đều do người hâm mộ tự lập.